Bạn có biết được rằng có một cú lừa thị giác kinh điển mà hầu như ai trong chúng ta cũng từng mắc phải. Đó là khi bạn lái xe trên cao tốc hoặc nhìn những tua bin gió từ xa, bạn thấy chúng quay rất thong dong, chậm rãi, cảm giác như những chiếc chong chóng giấy của trẻ con đang dạo chơi trong gió chiều. Nhưng đó chỉ là cái vẻ bề ngoài đánh lừa thôi. Thực tế khi bạn tiến lại gần, đứng ngay dưới trụ cột cao vút đó, bạn sẽ thấy mình nhỏ bé chẳng khác gì một hạt cát. Những gì bạn đang thấy không phải là máy móc bình thường, mà là những kỳ quan cơ khí lớn nhất mà nhân loại từng chế tạo. Hãy lấy ví dụ để dễ hình dung về sự khổng lồ này. Một cánh quạt của những loại tua bin ngoài khơi hiện đại nhất bây giờ dài tới hơn 100 mét. Nếu bạn đứng cạnh cánh quạt ấy và đưa nó lên ngay giữa phố, nó sẽ cao tương đương một tòa nhà 40 tầng, che khuất cả một góc trời. Sự vĩ đại này không chỉ nằm ở chiều dài mà còn ở không gian nó chiếm lĩnh. Khi ba cánh quạt ấy cùng nhau xoay tròn, chúng tạo ra một vòng quét có diện tích rộng hơn cả 5 đến 6 sân bóng đá quốc tế cộng lại. Hãy tưởng tượng một khối thép và nhựa khổng lồ quét qua một diện tích bằng cả một khu phố chỉ trong vài giây. Bạn sẽ thấy cái áp lực và sức mạnh của nó kinh khủng đến mức nào. Nó không còn là một cái máy phát điện đơn thuần nữa, mà giống như một vị thần khổng lồ đang vung những sải cánh tay dài dằng dặc để thâu tóm tất cả năng lượng của bầu trời. Và chính từ kích thước không tưởng ấy, chúng ta bắt đầu phải đặt câu hỏi: làm thế nào người ta có thể chế tạo và giữ cho một thứ vừa to vừa nặng như vậy có thể quay liên tục trên bầu trời suốt 20-25 năm mà không gây gãy đổ? Nhiều người sẽ nghĩ rằng để chịu đựng sức gió bão cuồng phong ngoài biển, cánh quạt phải được đúc từ thép đặc hoặc một loại hợp kim siêu nặng nào đó. Nhưng sự thật lại hoàn toàn ngược lại. Nếu làm bằng thép, cánh quạt sẽ gãy vụn dưới chính sức nặng của nó trước khi kịp quay vòng đầu tiên. Bí mật ở đây nằm ở sự kết hợp vật liệu cực kỳ tinh tế và có phần kỳ lạ. Bên trong lớp vỏ bóng bẩy trắng muốt mà bạn thấy, thực chất là một cấu trúc xương rồng phức tạp. Các kỹ sư đã sử dụng sợi thủy tinh và sợi carbon, những vật liệu siêu bền nhưng cực nhẹ để tạo hình. Nhưng điều thú vị nhất, thứ khiến người ta ngã ngửa, chính là sự xuất hiện của gỗ balsa. Đây là loại gỗ nhẹ nhất thế giới, thường được dùng để làm máy bay mô hình, nhưng lại là linh hồn giúp cánh quạt có độ dày và sự dẻo dai mà không làm tăng trọng lượng quá mức. Cánh quạt này giống như một chiếc lá khổng lồ nhưng có sức mạnh của một thanh kiếm. Nó phải đủ cứng để không bị gió bẻ gập vào thân cột trụ, nhưng cũng phải vừa dẻo để có thể uốn mình theo những cơn gió giật, giống như cách mà những võ sư dùng nhu quyền để chế ngự sức mạnh của đối thủ. Để kết dính hàng nghìn lớp sợi và gỗ lại với nhau, chúng ta phải dùng những loại nhựa epoxy đặc biệt, ép trong môi trường chân không cực kỳ khắt khe để đảm bảo không một bong bóng khí nào lọt vào. Chỉ cần một vết nứt li ti hay một lỗ hổng nhỏ bằng hạt đỗ, sức tàn phá của thiên nhiên sẽ xé toạc cánh quạt trị giá hàng triệu đô la này ngay lập tức. Đó là một cuộc chơi của sự tỉ mỉ ở quy mô cực đại, nơi mà sai số chỉ được tính bằng mm trên một thân xác dài cả trăm mét. Nhưng nó quay như thế nào? Có phải nó quay chậm hay không? Hãy cùng nói về sự chậm chạp mà chúng ta đã nhắc ở phần đầu. Bạn thấy nó quay mỗi phút chỉ khoảng 10 đến 15 vòng, trông rất thư thái. Nhưng đó là tốc độ ở gần tâm trục, còn cái tốc độ ở đầu cánh thì nó mới hoàn toàn khác. Do cánh quạt quá dài nên để hoàn thành một vòng quay, cái đầu mút đó phải di chuyển quãng đường cực lớn trong thời gian ngắn. Tốc độ đó có thể lên tới 300 km/h, tức là nó nhanh ngang ngửa một chiếc xe F1 đang chạy hết tốc lực trên đường thẳng. Ở vận tốc kinh hoàng đó, không khí không còn là thứ mềm mại mà chúng ta hít thở nữa, nó trở nên đặc quánh và hung dữ như một bức tường nước. Và chính cái vận tốc này đã tạo ra một kẻ thù không ai ngờ tới, đó là những hạt mưa. Nghe có vẻ vô lý phải không nào? Mưa thì làm gì được một cánh quạt khổng lồ? Nhưng hãy tưởng tượng bạn đang lái xe với tốc độ 300 km/h và thò tay ra ngoài trời mưa. Từng hạt nước sẽ đâm vào da bạn như là những cây kim. Với cánh quạt điện gió cũng vậy. Ở tốc độ đó, hạt mưa và va chạm với bề mặt cánh quạt lớn đến mức nó có tác động như một viên đạn nhỏ. Qua nhiều năm tháng, hàng tỷ viên đạn nước này sẽ bào mòn lớp bảo vệ, làm rỗ bề mặt và khiến thanh quạt mất đi sự mượt mà vốn có, từ đó làm giảm hiệu suất sinh điện. Để chống lại điều này, người ta phải dán những lớp băng keo đặc biệt hoặc sơn những hạt siêu nano ở đầu cánh quạt để bảo vệ những gã khổng lồ này trước sự tàn phá của thời gian và thời tiết. Thế để vận chuyển thì sao? Hãy tưởng tượng một vật thể dài cả trăm mét, nặng bằng cả một đàn voi nhưng lại mỏng manh như một tấm kính cường lực. Chỉ cần một cú va chạm nhẹ vào vách núi hay một sơ suất nhỏ trong lúc nâng cẩu, hàng triệu đô sẽ tan thành mây khói. Và quan trọng hơn là cả một dự án năng lượng sẽ bị đình trệ. Hành trình bắt đầu từ nhà máy. Khi cánh quạt rời xưởng, nó không nằm trên một chiếc xe tải bình thường mà bạn hay thấy trên quốc lộ. Đó là những hệ thống rơ móc siêu trường siêu trọng, có khả năng co giãn chiều dài và đặc biệt là dàn bánh xe phía sau có thể đánh lái độc lập. Kịch tính nhất là khi những cánh quạt này phải leo lên những đỉnh núi cao. Ở đó không có đường thẳng,
chỉ có những khúc cua tay áo dài đến mức xe tải dài 30 mét còn khó qua, nói gì đến một thanh gươm dài từ 80 cho đến 100 mét. Để giải quyết bài toán này, các kỹ sư đã phát minh ra một loại thiết bị được gọi là bộ nâng cánh quạt. Thay vì nằm ngang, cánh quạt sẽ được gắn vào một cái ngàm thủy lực khổng lồ có thể xoay 360 độ và dựng đứng lên trời một góc 60 đến 70 độ. Khi đi qua một ngôi nhà ven đường hoặc một vách đá nhô ra, người điều khiển từ xa sẽ bấm nút để cánh quạt nhấc bổng, vươn qua các chướng ngại vật. Đây quả thật là những điều khiển cực kỳ tinh tế. Mỗi mét di chuyển là một lần nín thở, bởi vì chỉ cần một cơn gió tạt ngang khi cánh quạt đang dựng đứng, nó sẽ trở thành một cánh buồm khổng lồ có thể lật nhào cả chiếc xe tải nặng hàng chục tấn trong tích tắc. Nếu việc vận chuyển trên bộ là một màn xiếc khéo léo, thì việc lắp dựng ngoài khơi là một cuộc chiến thực sự với thiên nhiên. Ngoài đại dương không có mặt đất bằng phẳng để đặt cần cẩu, vì vậy người ta phải dùng đến những con tàu gọi là tàu tự nâng. Đây là những con quái vật của ngành hàng hải, có 4 hoặc 6 chân thép khổng lồ. Khi đến vị trí lắp đặt, những cái chân này sẽ từ từ hạ xuống, cắm sâu vào đáy biển. Sau đó, thay vì tàu nổi trên nước, hệ thống thủy lực sẽ nhấc bổng cả con tàu nặng hàng vạn tấn lên khỏi mặt nước, biến nó thành một hòn đảo thép đứng im phăng phắc giữa sóng gầm. Tại sao lại như vậy? Bởi vì để lắp một cánh quạt dài 100 mét vào một cái lỗ nhỏ xíu trên trục cabin ở độ cao 150 mét, độ chính xác phải tính bằng mm. Nếu tàu còn bồng bềnh theo sóng, việc lắp ráp là điều không tưởng. Khi mọi thứ đã sẵn sàng, chiếc cần cẩu siêu trọng trên tàu bắt đầu nhấc cánh quạt lên. Đây là lúc căng thẳng nhất. Hãy nhớ lại kiến thức về khí động học. Cánh quạt được thiết kế để bắt gió, và khi nó đang bị treo lơ lửng trên không, nó trở thành một thứ cực kỳ nguy hiểm. Một luồng gió bất chợt có thể làm cánh quạt trao đảo, tạo ra một lực kéo kinh hồn để đập gãy cần cẩu hoặc đập nát trụ cabin. Các kỹ sư phải sử dụng những sợi dây cực khỏe, điều khiển bằng máy tời điện để kìm hãm sự rung lắc. Ở trên đỉnh trụ cabin, những công nhân kỹ thuật cao, những người có thần kinh thép thực sự đang chờ sẵn. Họ đứng trong một không gian hẹp bằng cách sàn phòng khách, gió rít bên tai, nhìn khối trắng khổng lồ đang tiến dần về phía mình. Chỉ khi những chiếc bu lông cuối cùng được siết chặt, khi ba cánh quạt đã nằm gọn gàng và cân bằng hoàn hảo như một ngôi sao 3 cánh trên bầu trời, lúc đó tiếng thở phào mới thực sự vang lên. Cuộc hành trình vượt cạn này không chỉ là một câu chuyện về món hàng, mà là một sự khẳng định của ý chí con người. Không có con đường nào là quá hẹp, không có đại dương nào là quá sâu để ngăn chúng ta khai thác nguồn năng lượng từ mẹ thiên nhiên. Đến đây, chắc các bạn sẽ tự hỏi, tại sao chúng ta vẫn phải làm to mãi như vậy? Sao không làm nhiều cái nhỏ cho dễ vận chuyển và lắp đặt? Thì câu trả lời nằm ở một quy luật vật lý đầy tham vọng. Càng to thì càng mạnh, và mạnh theo cấp số nhân. Trong ngành điện gió, khi bạn tăng gấp đôi chiều dài cánh quạt, diện tích quét của nó sẽ tăng gấp 4 lần và lượng điện thu được cũng tăng trưởng khủng khiếp theo đó. Hơn nữa, ở những độ cao lớn, gió không bị cản trở bởi nhà cửa hay cây cối. Nó thổi mạnh và ổn định như một dòng sông chảy mãi không ngừng. Việc vươn dài cánh quạt chính là cách chúng ta vươn tay lên cao hơn để chạm vào mỏ vàng năng lượng vô tận đó. Tương lai của những cánh quạt này vẫn chưa có điểm dừng. Các nhà khoa học đang mơ về những cánh quạt có thể gập lại những cánh chim khi gặp bão lớn để tránh bị gãy, hay những vật liệu mới có khả năng tự chữa lành vết thương khi bị mưa gió bào mòn. Mỗi cánh quạt không chỉ là một khối vật chất vô tri, nó mang trong mình khát vọng của con người về một nguồn năng lượng sạch và bền vững. Khi bạn nhìn thấy chúng quay trên nền trời xanh, hãy nhớ rằng đó là những kỳ quan của trí tuệ, là sự kết hợp giữa sức mạnh thô ráp của thiên nhiên và sự tinh tế của ngành công nghệ nhân loại. Nhưng gã khổng lồ ấy sẽ còn tiếp tục lớn thêm, tiếp tục xa hơn để biến những cơn gió hoang dại thành ánh sáng trong mỗi căn nhà của chúng ta. Cảm ơn vì dành sự quan tâm cho video này. Nếu thấy hay, hãy nhấn nút like và đăng ký kênh. Hẹn gặp lại trong các video kế tiếp.